Quảng Bình Quan, di tích lịch sử trăm năm tuổi. Quảng Bình có nhiều di tích lịch sử nổi danh, trong đó Quảng Bình Quan là di tích lịch sử có tuổi đời hàng trăm năm, chứng kiến nhiều cột mốc quan trọng, sự thay đổi của địa phương. Không còn là một thành lũy đổ nát, Quảng Bình Quan hiện đã được chính quyền và nhân dân phục chế. Đây là điểm du lịch Quảng Bình nổi tiếng được nhiều du khách ghé thăm. Quảng Bình Quan là một thành lũy kiên cố nằm trong hệ thống lũy thầy, được xây năm 1639, một trong những trọng yếu hàng đầu ở Đàng Trong. Hiện nay, đây được coi là di tích lịch sử, văn hóa ở Quảng Bình, đã được phục chế gần như nguyên trạng, trở thành minh chứng lịch sử sống động. Nếu có dịp du lịch Đồng Hới thì Quảng Bình Quan chính là điểm đến không thể bỏ lỡ. Đây là di tích lịch sử nổi tiếng, nằm ở trung tâm phường Đồng Hải, giữa ngã tư đường. Phía Tây là đường đi lên Đức Ninh. Phía Bắc là đường đi Hà Nội. Phía Đông là đường Mẹ Suốt đi xuống bến sông Nhật Lệ. Phía Nam là đường đi Huế. Sử cũ ghi rằng, sông Động Hải là hợp lưu của hai con sông Nhật Lệ và Lệ Kỳ. Đây cũng là gạch nối của lũy Đầu Mâu Nhật Lệ. Muốn từ Bắc vào Nam, phải qua sông Động Hải, chui qua Quảng Bình Quan. So với những dấu vết còn lưu lại, thời Trịnh Nguyễn, con đường Thiên Lý đến Động Hải là đường nằm ngoài thành. Muốn đến Cầu Dài, phải bắt buộc qua Quảng Bình Quan. Ngày nay, quốc lộ 1A thay thế đường Thiên Lý xưa, đi ngang qua phía trong thành, ra khỏi cửa Nam Môn, chạy lướt mặt sau di tích để đến Cầu Dài. Thuở xưa, người phương Bắc có việc gì, muốn vào dinh Quảng Bình, đi đường bộ thì phải vào cửa Quảng Bình Quan, trình giấy tờ rồi ngược ra hướng Bắc để vào cửa Nam Môn nhập thành. Với những chứng cứ lịch sử, có thể thấy vị trí của Quảng Bình Quan hiện nay chính là ở địa điểm cũ. Đến thời vua Minh Mạng xây gạch đá để phục chế, nâng cao tính thẩm mỹ của di tích. Hiện nay, người ta không dùng đường Thiên Lý mà sử dụng quốc lộ 1A chạy lướt bên trong di tích. Nhiều người lầm tưởng di tích này không liên quan đến sự giao lưu Bắc Nam, nhưng sự thật lại không phải vậy. Đại Nam Nhất Thống Chí viết, Quảng Bình Quan có một bức thành ngoài bảo vệ. Đó không đơn thuần là một cửa kiểm soát mà còn là công sự chiến đấu, nên có một quai thành để bảo vệ ở ngoài. Quai thành này nằm ở phía trước, mặt hướng về phía Tây, hướng mà hiện nay có con đường đi Đức Ninh. Mà đã là phòng tuyến thì buộc phải xây mặt hướng về có phía địch. Ở lũy Đầu Mâu Nhật Lệ phải chặn đón quân Trịnh từ Bắc xuống, mà đường Bắc Nam khi đến dinh Quảng Bình lại theo hướng Tây. Như vậy, Quảng Bình Quan phải lấy hướng đó làm mặt tiền. Đến ngày nay, người ta vẫn thấy có 3 chữ Hán ghi ở trước mặt cửa. Điều này cho thấy mặt tiền của di tích này chính là phía đường Mẹ Suốt và quốc lộ 1A. Quảng Bình Quan hiện tại đã được phục chế lại với kiến trúc nguyên bản, thành vẫn còn 3 cổng tương đối nguyên vẹn. Di tích đã tồn tại hàng trăm năm, từng chứng kiến nhiều mốc lịch sử quan trọng của mảnh đất Đồng Hới Quảng Bình. Đây cũng là một trong 32 công trình văn hóa trọng điểm được đầu tư trong giai đoạn 2001-2010. Đến thành phố Đồng Hới, du khách sẽ được tìm hiểu lịch sử, ngắm công trình kiến trúc lâu đời cũng như cảm nhận được khung cảnh thiên nhiên tươi đẹp.